Sangha with great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tăng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suchedoye Alahadi San Miao Samputo Sie. Namo Tạc Đạc Tha Tô Già Đà Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it between my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou zhi yan jie ru lai chen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Shamini, or good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang trần Shamini, quý vị sang chư sư Amitabha. Okay, we are today is April the 1st, 2012. We are in California, Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We, towards the end of it, we are on slide 562 of the PowerPoint file. We're talking about the fact that this is a time of five turbiddities. Bàn về cái thời ngũ trược ác thế, bàn về cái ngũ trược. So we mentioned the first three kinds of turbidities already: the kalpa turbidity, the view turbidity, and what else? The affliction turbidity. And now we're on to the fourth turbidity, which is living being turbidity. Mình giảng tiếp mấy cái trược, và ba cái trược trước là kiếp, kiến và phiền não trược. Giờ tới cái phần thứ tư là chúng sanh trược. This stability has basic substance, the three conditions of a father and mother, and one's whole own karma. Cái chúng sanh trược là cái bẩn bổn thể của nó, basic bệnh trị, the basic substance, right? They are bổn thể nó là ba cái là gồm có ba cái duyên của cha mẹ và cái nghiệp của chúng ta. Meaning that you become a living being because of the conditions of your connection with your own father and your own mother.
Rồi chúng ta trở thành chúng sanh là tại vì chúng ta được sanh trưởng ra, thành ra nó có cái duyên với cha với mẹ chúng ta. Okay. Typically, we also are born into them because of our own karma to what is meant by own karma. Rồi chúng ta sinh ra với họ là tại vì có cái nghiệp riêng chúng ta. Nghiệp chúng ta là gì? It has something to do with them. Cái nghiệp là mình muốn làm gì với cha mẹ mình. You know that? The fact that you become someone's child is because you decided to go become someone's child, to do something in connection with them. Thành ra chẳng hạn mình thành con một cái cặp vợ chồng đó là tại vì chúng ta quyết định là chúng ta muốn tới đó để mà làm cái gì đó. Okay. In particular, usually you become a child because you want to go and put a claim against what they owe you. Like it or not. It's funny, isn't it, Randy? Randy laughs because that's what is happening to him right now, right? Why is it all at the same time? Huh? And it's so obvious, isn't it? They refuse to get out of the house. Thường là tại vì cái con thường người ta tới mình làm con người ta là mình tới đòi nợ. Thì có một người trong đại chúng làm nên cười khúc khích. Tại sao? Là có 3 người con đòi nợ cùng một lúc luôn. Nó lớn rồi, tóc nó bạc hết rồi, nó cũng chưa nhất định không chịu rời khỏi nhà. So that's the typical thing is that you go and file a claim against them. Another quite typical thing is that if you are really a true cultivator, you want to go become born into your mother's womb because you want to pay off your debts to them. You want to try to help them. Rồi một lý do mà rất quan trọng đối với những người mà có căn cơ tu đó, những người tu hành đó, thì họ tới làm con cái một cái gia đình kia là tại vì họ muốn đền ơn lại cha mẹ, đền ơn lại tổ tiên. You want to pay off the debts to their parents, pay off the debts to their ancestors. Okay? So that's meant by the karma. The karma meaning you want to do something in conjunction with your parents, in relation to your parents. Thành cái nghiệp, cái bổn nghiệp, nghiệp của cá nhân, có nghĩa là mình muốn tới đó mà làm cái gì đó. Okay? For example, if many of you who eventually will be born to the Pureland, chả như có những người quý vị mà sau này sẽ được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. And then you go there and after a while, after a long time, về vãng sanh Tây Phương Cực Lạc một thời gian rất là lâu, you become enlightened. Quý vị sẽ giác ngộ. It takes a while. Trust me. Even after you get there, it takes quite a while. Sau khi quý vị tới Tây Phương Cực Lạc, cần rất là lâu mới giác ngộ được. You become enlightened. And then you sit there and you meditate. And one day Amitabha calls you and says, hey, remember your vow to save your parents, to save those people? Now is your chance. Go there and be reborn into them as their child. And now they're together. Go and save them. Rồi đang ngồi tu như vậy, nhiều khi ngài A Di Đà Phật gõ cửa. Nè, con có biết không? Cái người mà con muốn cứu đó, bây giờ cái duyên nó tới rồi, con tới đó mà đầu thai để mà cứu họ đi. Okay. And that's why you choose to come back to this higher world in order to help people. Thành ra mình nguyện trở lại, mình quyết định trở lại cái cõi ta bà này để mà giúp cha mẹ mình. Yes. Will you forget?
Most likely, I tend to forget, if you ask me personally. I see you mean. I tend to forget before I come back, and I tend to forget after I come back even. Những người mà tu hành á, tôi nói coi mọi người tu hành á, người ta khôn, người ta trước khi mà họ trở về là cứu cha mẹ thì họ quên trở về. Mà khi mà trở về rồi còn quên lần thứ nhì nữa. Khi mà đầu thai rồi cũng quên nữa. Tại sao như vậy? Even though you forget, okay, the people will remind you. Tex is laughing now. Most likely, they will remind you. Huh? And someone else would remind them to remind you. We tell them to remind you. And then all of a sudden you wake up and say, oh yeah, that's right, I'm supposed to save my parents. Okay? Yeah. So that's what the karma is about. Usually it's not explained this way because to me it's the connection, the prior connection that the karma has to do that you decide, you resolve to do something about it. Okay, that's why you chose to come back. Thành ra cái nghiệp đó là cái mà mình nó có liên quan tới cái trong quá khứ rồi, mình chọn tới trở về để làm xong hoàn tất cái bổn phận của mình, hoàn tất cái nhiệm vụ của mình. You come back to accomplish, to finish what you to complete what you wanted to do. Okay, that's how you become a living being again. Rồi mình thành chúng sanh rồi. Okay. Yes. Yes, as a combination, that is also possible. Absolutely. Yeah. Okay. Nào, có thể đủ cái nguyên nhân những cái nguyên nhân khác nhau, nhưng đều nhưng cái người mà tu hành thì thường ta trở lại. Cái lý do chính mà người tu hành trở lại để mình giúp cha mẹ tổ tiên mình. So I'm telling you, my belief is that for most cultivators to come back here, the people who really understand about cultivation, they would come back to help the parents and the ancestors. Okay? All right. Yes? There'll be another factor that we might come back simply to reclaim the debt. Yes. Because there's some magic you manage to develop a little bit. You might start changing your mind. Typically, you come back as a child to claim your debts. Yes, absolutely. Yeah. Usually, you claim your debts against your mother. Yeah. Especially in the United States, where the father would leave, but then the mother has to hang on to you. It's a clear indication she owes you. Yeah. That's the way it is. Yeah. If the father wants to help, I mean, he still owes the kid. So that's the way it is. Okay. Thông thường thì mình làm con là tại mình muốn đòi nợ. Sự thật là vậy. Okay. And now furthermore, it takes the unceasing turning in the wheel as a mark. Chúng sanh là sao? Chúng sanh trượt là mình cứ luân hồi trong cái lục đạo hoài, không ngừng, là cái tướng của chúng sanh. See, you will become a living being because you keep on revolving in the wheel constantly. That's the nature of living being. Chúng sanh đó là thoát ra không được cái vòng luân hồi. They cannot escape the revolving wheel. They cannot. They have no way of escaping. Okay. All right. And you're living beings because you
are confused by the 5 hips. I think we talked about the skandhas yesterday too, didn't we? Yesterday. Oh, excuse me. Now we're talking about skandhas again right now. Ngày hôm qua mình nói giảng kinh Kim Cang là giảng sơ sơ về ngũ ấm. Ngày hôm nay cũng nói về cái ngũ ấm. Tại mình because we talked about living beings yesterday as well. Ngày hôm qua cũng bàn về chúng sanh. Yeah, ngày hôm nay cũng bàn về chúng sanh là chúng sanh là bị 5 cái ngũ ấm nó mê hoặc. So the living beings are confused by the 5 skandhas. Okay. The 5 skandhas are number 1, form. Ngũ ấm. Thứ nhất là cái sắc ấm. But here in Amitabha Sutra, we give you a little bit more details on the skandhas. Ở đây mình nói thêm chi tiết một tí về cái ngũ ấm là sao. Form. Form by definition. When you see form, you have a notion of form. There's a notion of feeling, a connotation, solidity, and impediment. Okay. Khi mà quý vị nói về sắc á, quý vị có cái what's chữ I. Chữ is stop. Chữ là có một cái thể, có một cái thể chất. Okay. There's some kind of substance. Okay. Some kind of solidity. That's what chữ. Nó có một cái chất, có nghĩa là nó có đặc, nó có một cái gì đó chứ không phải nó trống. And because of that presence, it serves as an impediment. Okay? Và vì nó có cái thể chất đó, thành nó cản trở. For example, it impedes the movement of light. Chẳng hạn vì có cái thể chất thành nó cản cái ánh sáng. Okay? Một cái là cản trở. Okay? Sắc là như vậy. So form by definition has 2 aspects: solidity and impediment. Thành sắc nó có hai cái khía cạnh. Một cái là có cái thể chất, thứ nhì nó có cái sự cản trở ở trong. Tiếng nói tùng mà chữ ai. Chữ là tỷ chữ từ chữ, I think. Right? Chữ là chữ is about there is solidity, there's something there. Can you explain that? Okay, I is stopping. I is to impede. Okay, now that's form. The second skandha is feeling. Feeling comes about. Cái thứ nhì là thọ. Mình có thọ, tức là cái cảm giác. Feeling is a form of reception. Okay? Of the 5 dusts. Thọ là cái cảm giác mà mình cái cảm giác mà nó tạo ra trong tâm chúng ta, tại vì chúng ta tiếp xúc cái ngoại cảnh, cái ngũ trần. Because we're coming in contact with the 5 dusts. The dust of sound, the dust of sight, the dust of the smell, the dust of the flavor. If today for lunch we had some Mexican food. Have you tried it? What do you think of the Mexican food today? Huh? What a surprise. Very international. Ngày hôm nay mình ăn mình ngũ trần là cái hình tướng, cái sắc, cái âm thanh, cái mùi vị. Ngày nay mình ăn trưa bữa ăn là theo kiểu ăn mễ tế cơ, mùi vị mễ tế cơ, vẫn còn nhớ như thường. Hoặc là cái hương sắc, hoặc là what else? What are the 5 dusts again? Sound, sight, hearing, smell and touch. Và cuối cùng là cái tiếp xúc, cái tiếp xúc. So the feeling arises because we come into contact with the 5 dusts, the external world, and because of that, the feeling
surges within us. Thì khi chúng ta tiếp xúc với cái ngoại cảnh, cái ngũ trần đó, những cái âm thanh, những cái hương vị nó, thì cũng như mình một cái cảm giác như nó khơi lên tự động. Does it sound familiar? You don't realize that, huh? Feeling arises because of the natural, arises naturally because of the contact we have with the external world. Okay. Thì cái cảm xúc là cái mà tự động nó khơi lên, mình không cần làm, bỗng nhiên khơi lên ngay lập tức. Okay. Number 3, thought. Thứ tư là tưởng. Tưởng has a connotation of grasping at the objects of the mind. Tưởng là mình chụp vào những cái mà cái tâm mình nó nghĩ tới. Okay? Any questions about this? Xiang 是什么相？有人前面吗？相是什么相？相，对。取向，对 ，OK 好，取向，这个意思啊。Okay, so the I'm checking with the Chinese here because the Chinese here is very precise. The Chinese the problem with the mind is that we grasp at images. Whatever we see, we attach to them. Cái tưởng là một cái tư tưởng nó sinh ra tại vì cái căn bản của cái tư tưởng nó sinh ra tại vì mình chấp vào cái mình thấy, chấp vào cái tướng, chấp vào cái ngoại cảnh. Okay. 执着，对，执着那个相。Okay. And these are very important concepts. When you go to it, you have to realize why it's happening, why we have feelings. Nó quan trọng tại quý vị phải hiểu tại sao mình có cái tư tưởng, tại sao mình có cái cảm giác, tại sao mình có, tại sao mình có cái mình chấp vào cái sắc. This is very important because this tells you the nature why we have such attachments. Okay. In the idea of thought is because the conscious mind is six consciousness. Tại sao nó có tư tưởng? Là tại vì cái lục thức đó. Lục thức đó. Wow. Yes. Yeah. Well, I'm glad you brought that up. You're talking about conscious mind. It's not a sixth consciousness. This is in dispute the other day. Policy is trying to say the eight consciousness is included in that standard. And I thought that it wasn't. Until here you're saying it's the sixth consciousness. No, we're talking about something else. In fact. No, we're talking later. I think we're talking in a different context. It's not about. Yeah, it's not about this. I'm sure it's over. Yes.
Mm-hmm. Right. Mm-hmm. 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 No, it's not about that. It's not about that. Their concerns is correct. Because they're concerned about the fact that the environment is different. And therefore, they're concerned that it might have a kind of influence on him that's not normal. For example, he sees us behaving differently. He sees us talking differently and so on. And our priorities are different. So their concern is proper. Meaning because this is a separate world where it is not an ordinary world that people are used to. So the disadvantage is that he may not understand the real world. He may be disconnected from the real world. So that concern is right. Okay. However, you send him to school. That's his connection to the real world right there. Okay. You go to school. That's where you learn what the world values. Okay. And so the other thing that even though their concern is right, but they're also misguided in the sense that actually he sees another world where people are not simply we're not looking at marks here, at xiang, at the images. We are also talking about frame of mind. Okay? The advantage of our world is that our frame of mind is the frame of mind of kindness, of compassion, of goodness. We value morality, we value virtues. Whereas the outside world, they value, what do you value out there? Profits. You value superiority. You value intellectuality. You value winning. You don't like losing. You value greed. Okay? Okay? So that is bad influence. If you ask us, it's a bad influence. Okay? It's abnormal for us Buddhists. Okay? There is nothing great about it. It's okay to live a normal life, normal, ordinary life there. But there's no reason to be so greedy. There's no reason why you're so greedy. Okay? Let me translate into Vietnamese so that they can follow this. Okay, this is an important thing. Cái câu hỏi á, là câu hỏi là cô có cô là người ở trong chùa, có đứa con bé con trai nó ở trong chùa thì mẹ với bà bác của cô đó ta lo lắng tại sao ở trong chùa như vậy, sợ đứa con trai nó bị ảnh hưởng không có tốt. Thì tôi nói nó có liên hệ gì với cái tượng trong này? Tôi nói nó không có liên hệ gì để nói về bàn như vậy. Tôi xin đề cập ra hai cái vấn đề như vậy. Là thứ nhất á, là họ nói nếu mình ở trong cái môi trường chùa như vậy, cái chùa là môi trường nó khác thường, nó không phải cái cuộc sống đây chẳng hạn như đây họ ăn mặc khác, họ cái đầu tóc giữ tóc tai nó khác, thành ra có một cái tướng mà nó khác đời. Okay. Nhưng đều thành nó có thể có những ảnh hưởng nó khác thường. Nhưng ngược lại thằng bé này mỗi ngày nó tới trường học nó học, nó ra trường nó học thì nó vào trường học thì nó gặp lại một cái thế giới thông thường, thành nó không bị gián đoạn, nó vẫn còn cái sự liên hệ với cái thế giới ngoài như thường. Ok, rồi giờ ở trong chùa là một thế giới khác. Đó là một cái chuyện rất rõ ràng. Thành ra nếu mà lo về thằng nhỏ này nó sống trong cái môi trường như vậy, nó mất cái sự liên hệ với thực tế, cuộc sống thực tế, thì cái chuyện đó nó không thể có được. Chuyện thứ nhất. Cái phương diện thứ nhì mà họ khuyên rằng là cái môi trường của chùa là một cái môi trường nó đặc biệt lắm. Nó đặc biệt ở chỗ là cái môi trường chùa là cái môi trường mà mặc dù có những người mà nó hơi khác thường một tí, có những người hơi cực đoan tí, có những người có một
trong chùa có một vài sư cô nó hơi cực đoan một tí, tại đó chuyện khác thường. Đều trong cái môi trường chính của chùa là cái môi trường của đạo đức, cái môi trường của cái từ bi hỷ xả. Thành cái đứa con nít nó sống trong môi trường như vậy nữa, nó có một ảnh hưởng rất là tốt về tâm linh mà cái môi trường ngoài nó không có. Okay. Thành thì ra nó ở trong chùa như vậy, nó có cái lời dễ sợ, cái lời hai cái thế giới nó đều thấy hết, để nó tự chọn đấy. Yeah? The thing I'm pointing out to you is that to me, you ask me, I personally feel that is very beneficial. I never had this when I was a child, because let me tell you, the way that I grew up out there is that I grew up based on greed, based on self-indulgence. Tại vì tôi nói cái gì là lúc mà tôi sống, lúc mà tôi trưởng thành đó, lúc còn trẻ đó, sống ở trời ngoài kia, thì tôi sống trong một cái môi trường mà chúng tôi được khuyến khích là tham lam là tốt. Chúng tôi được khuyến khích đó, cái từ thỏa mãn cái dục tính mình là chuyện thông thường. Okay, this is what the environment I grew up in. I went after education. I went after skills. It's okay, perfectly okay to make a lot of money and indulge yourself. That's what life is about. Am I correct? Đó. Thành ra một cuộc sống thực tế của người thường đó, mà sanh trưởng lên đó, không phải riêng tôi hỏi như vậy, tại tôi hỏi những người khác mà sống ở xứ này cũng vậy. Tại tôi sanh trưởng lên người bên Việt Nam rồi qua Mỹ đó, ở thời gian tôi thấy nó chả thiệt ra nó cả khác như nhiều. Cái văn hóa người văn minh của thời đại văn minh này là như vậy, là khuyến khích cái sự tham lam, cái sự thỏa mãn cái dục tính của mình. Okay. And in particular, what I find to be rather disturbing. If you ask me right now, now I have become a left form person. Bây giờ tôi đã thành người xuất gia rồi. Tôi thấy một cái chuyện mà tôi thấy rất khó chịu. Is that people are obsessed with benefits. Regular people are so obsessed with benefits. Cái người tài gia đó rất đam mê về cái lợi, cầu lợi.
Am I correct? There's a culture of seeking benefits, seeking advantages. Cái cuộc sống thế tục là cuộc sống đi cầu cái lợi. Có đúng như vậy không? If it's not beneficial to you, you're not going to do it. Không lợi cho mình không làm. Right? Whereas, let me tell you where I'm coming from. Now I become a left home person. It's perfectly not beneficial to me. I'm still willing to do it. I'm still prepared to do it. I'm still prepared to take a loss. Những người xuất gia chúng tôi, cái tư tưởng chúng tôi là khác biệt ngược lại. Là chúng tôi, nếu mà nên làm, là sẵn sàng chịu lỗ lã mà làm. It's never about seeking benefits for our lifestyle. Cái cuộc sống chúng tôi không phải để cầu cái lợi. I finally understood that. And yes. But isn't the road to enlightenment the benefit is, but the loss is the benefit? Yes, that's our little dirty secret. It's our little dirty secret. Yes, it's true. When you're prepared to take a loss that way, then you gain great benefits. Tremendous benefits. The kind of benefits that are without outflows. The benefit you get from your material gains are with outflows. And sometimes there are losses, really not real benefits. So different kinds of benefits. Okay? Ông này ông chọt tôi, ông nói là không phải, thiệt ra là khi mà thầy mà làm chuyện lỗ lã như vậy thì thầy rất lợi. Tôi nói là cái bí mật của chúng tôi là vậy. Thiệt sự khi chúng tôi chịu lỗ như vậy là cái lợi ích nó lớn lao không thể tưởng. Tại sao? Tại khi quý vị người tài giá mà được lời đó là cái lời mà hữu lậu. Còn cái lời chúng tôi á, mà khi như chịu lỗ lã là cái lời của vô lậu. Nó quý báu hơn nhiều. Okay? The benefit without outflows is what will make you, bring you to enlightenment. Cái lời mà vô lậu đó, nó sẽ giúp quý vị đắc giác ngộ. Cái lời hữu lậu sẽ giúp quý vị lọt trong vòng luân hồi. Whereas the benefits without flows will keep you in the wheel. Is it clear? So, explain that the routine. The kid has a chance to see that. Hopefully one day he sees that. Okay? He goes to school, he learns how to generate advantages and benefits. Thằng đứa con nít đó, nó sống trong chùa, nó có cái lời, nó vào trường học, nó được dạy làm sao làm lời. Nó về lại chùa, nó dạy cuộc sống đạo đức, cuộc sống linh thiêng. Now he goes back to the temple, he sees hopefully virtuous people. Okay? And that to me is more balanced. I wish I had that I was younger. Nhà tôi đối với tôi như vậy là có sự thăng bằng hơn. Tại lúc mà tôi trẻ, tôi phải chỉ được như vậy, I'll be a lot happier. I'll be a lot less unhappy. Let me put it that way. Because I look back on the first 40 years of my life, 39 years of my life as a lay person, I was not a happy dude. Not at all. No reference points. Because what's so great about being greedy, about self-indulgence? Okay? It leaves an unpleasant aftertaste. To me personally, I never really liked it. Just one second, let me translate in Vietnamese. Thành ra đối với tôi, nó có cái lời lớn lao, tại vì đối với tôi, cuộc sống mà chỉ đam mê cái cầu danh cầu lợi không thì nó cuối cùng nó chả có gì mà hay ho hết. Mà thiệt ra mà nó có nhiều cái cay đắng, có nhiều cái ngầm ngùi mình diễn tả không nổi. Cuộc sống. Từ từ. Now I have two questions. Excuse me. I have two questions. Yes, first. Yes, Jimmy. Which Vicky? I have a lot of Vickies. Okay. One is regarding the current topic, and one is the previous one. Yes. The current topic is asking, what about us who are not left home people? Will we also
No, it's too late for her. Tell her that. Cái bà hỏi, nói gì bây giờ các bà biết cái bà hỏi nếu những người tại gia chúng tôi, nếu mà chúng tôi mà cũng chịu lỗ lãi như vậy á, mình có được vẫn còn được cái lợi ích vô lậu không? Tôi nói tôi đùa, tôi nói là không có, bây giờ cô bà trễ quá rồi, bây giờ không cách nào mà có làm lại. Of course she does. Yes. Let me point out to you. This I'm not talking. Okay, let me tell you. Không phải là mình nói thôi nha. Let me tell you. We are doing it. We're not talking. Khi mình tu là mình làm chứ mình không có nói. Okay, and we do it first before we talk. Những người tu hành đó là làm trước mới nói sau. Okay. Mà you only talk about it because you asked about it, not to advertise yourself. Okay. Và làm khi nói là tại khi là cái duyên tới mình mới nói, nhưng phải nói để mình tự quảng cáo lấy. Okay? Because I try to tell my students that they ask me why is I keep on doing stupid things. Why do you keep on helping these people who do not deserve to be helped? Như học trò tôi nó cứ trách tôi hoài, tại sao thầy cứ nhất định đi giúp những người mà thực rõ ràng nó không xứng đáng được giúp gì hết, mà giúp nó làm cái gì? Okay? And my answer is that I help because I'm supposed to. If I don't, who will? Tôi trả lời là tôi giúp là tại vì tôi phải giúp. Nếu tôi không giúp thì ai giúp bây giờ? Tại khi mình làm là mình cái chuyện gì mà đúng mình phải làm, mặc dù mình phải cần trả cái giá, mình phải cần làm như thường. So I'm saying is that you do the right things. Okay? Instead of you do the beneficial thing to you. Mình làm cái chuyện đúng mình cần làm thì mình làm, chứ không phải mình làm chuyện lợi cho mình. Okay? So that's what I mean by without outflow. Ta làm như vậy mới có cái loại phước vô lậu được. Còn nếu mình làm những cái gì mình chỉ muốn làm những gì có lợi cho mình thôi, dễ dàng cho mình thôi, cái phước đó là phước hữu lậu. Because please pay attention. If you only choose to do that things that are beneficial to you, are more conducive to you, more makes your life easier, more advantageous, you are only creating benefits with outflows only. You will not obtain liberation. Không thể nào đắc giải thoát được nếu làm như vậy. Nếu chỉ tạo phước hữu lậu thôi. Okay? What's the second question from Vicky? The question is regarding the parenting. When we are out of Saha world, will someone tell us, or will we have the knowledge of the prior connection between parents? Someone does. Our teachers do. Câu hỏi là nếu mình ra khỏi cái cõi ta bà này rồi thì sao mình nhớ được cái duyên trước hay sau? Tôi nói thầy chúng ta sẽ nhớ. That's what you can count on. Your teachers will bug you to death. Thầy mình sẽ nhắc mình. Why is that? Tại sao ông thầy nhắc? Why is that? Do not think that that we like when we cultivate, like left from people that cultivate, the first thing we taught is we sever family relationship. Do not think that we abandon them forever. We only abandon them temporarily. Chào như cái người xuất gia là chặt cái liên hệ gia đình, ly gia cắt ái. Thì đừng có nghĩ rằng làm như vậy là chúng tôi chạy bỏ đâu, chỉ tạm thời bỏ thôi, chẳng phải chặt thôi. It's only a temporary severance. We come back and save. We live the home life so that we cultivate quicker and so that we can acquire skills quicker so that we can really come back and help them. Really help them. Okay? Là người xuất gia là tại vì tạm thời theo cái pháp để mà chặt cái liên hệ, để mà có tịnh tâm mà tu thôi. Để mà có tiến bộ cho lẹ hơn, thành đạo lẹ hơn, để mà sau trở về mà cứu, thực sự có sức để cứu người ta, chứ không phải để mà chạy trốn tránh trách nhiệm đâu. Theo routine là we live the home life because we want to acquire skills quickly, hone our skills quickly, so that we can save
our family as well as living beings more quickly. Don't think we're running away from our responsibilities. Is it clear? That's not what we do. Okay? That's a misconception about left home people. Yes? Does that answer the question? Okay, I have a third question here. I have to go to my second question. Okay, có ngưng có câu hỏi thứ nhì. Yeah. Mm-hmm. Uh-huh. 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 Mm-hmm. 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 Người gì? Người Hoa là người ta? Người Hoa. Ok. Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. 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 Sư phụ nói như vậy. Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Well, she says Gujin has a related story. There used to be a Chinese mother with three young children who were not doing well financially, and the mother was divorced from the husband, and she knew about. She went to the CTB, and she liked it, and so she asked Master Hsuan if she could move up there to stay within the CTTB. So Master Hsuan gave her a lot of tests, and he finally said, if you really are sincere, I will allow you to come here, bring your children and live here. So she moved up there, and she got a place to stay, and she sent her three children to the boys and con trai là con gái? Two boys and one girl. So they have a boys' school and a girls' school up there, up to high school, to the 12th grade. So the three children went to school there, okay, and so they stayed there, and she worked at the CTTB, and the children went to school there, within the CTTB, okay. And so this is even more extreme than the other case where they go outside to the real school. I mean, this is a school within the CTTB. And then the divorced husband, heard about that. He came to the CTTB and caused a lot of grief.
So Master Shinwan said, in this case here, you have to move out because otherwise you cause a lot of problems to the temple. You have to give us a bad reputation. Okay. So she moved outside the CTTP temple grounds, rented a house, and still sent her children to the CTTB schools. And she herself would still go to the CTTB to do volunteer work. And so they stayed in the school, graduated from high school, they went to college, and then they all three got good jobs after graduating from college. So this is an example. She says that that the three kids who stayed there in their entire the youth and decided to be lay people, so they didn't become monks. None of them become monks and nuns. Okay, so I'd like to tell you that not everyone is impressed with the left home lifestyle. Nên kể cho they're not impressed. You know how great we are? We feel we're great, but not everyone is impressed. So tell Ru Ching that. Not everyone is that. I would tell you right now, Joseph is not impressed, the least impressed with us. It's a fact. You cannot teach him otherwise. You cannot convince him otherwise. Translate that. Huh? Yeah, what? You know what? Saying about what? Oh, tell her that that not everyone is impressed. Even the children, the three children who stayed within the CTTB and went through high school there, and they decided didn't want to become left home people at all, and even though they're under great influence, receive great influence from them, and let me tell you, Joseph now is even less impressed than these boys and girls. Trust me. That's the way Joseph is. He has his mind of his own. Huh? Yeah. Yeah, yeah. And contrary to what people think, the monks and nuns are not out to recruit and turn everyone into monks and nuns. We're not. We don't do that. We don't do that. I explained to Ru Ching that we don't recruit children so that we brainwash them so that they become monks and nuns when they grow up. That's not what we do. We want them to have a decent life and follow their dreams. Okay? That's what Buddhism is about. Cái Phật pháp không phải để mà tuyển chọn con nít để dụ nó làm sư, làm ni đâu, không có đâu. Phật pháp là khuyên quý vị, dạy quý vị cái sự hiểu biết để quý vị theo cái mộng của mình, theo cái nguyện vọng của mình. Okay, so we have 3 questions. Okay, so that's a fifth question. Yes, John. In the case that when we come here to our parents, we have an affinity with them to be born from our mother and father. Right. How are our brothers and sisters? Do we have affinity to them if we have siblings? Yes, we do have. I simplify the picture extensively. You do also have affinities with them. Sometimes you go there so that you together with your sibling, you can gang up on your mother and father more effectively. That's what happened to Randy. But yes, of course, you have affinities with. Sometimes you have you come along because you want to generate stronger bonding with your siblings. Okay, so that in the future you can
you can have a chance to help them as well. Cái nói về anh em là sao? Nói anh em là thì anh em có anh em thì mình hội đồng cha mẹ dễ hơn tí nữa, hoặc là thì thực sự là anh em là mình tới mình có cái tình nghĩa anh em mà để mà mình tạo cái duyên càng ngày nó cân bằng để sau này mình giúp họ dễ dàng hơn. Okay. Yeah. Bà cô Cao là bà nào? Hả? Người Việt Nam mà. Để sung sướng, nó tìm cái sung sướng đầy đủ. Không dài đâu, đâu có dễ chứ. She also, Gojin has another story with CCTV as well. There's a Vietnamese lady who sponsored her 2 sons and a niece to the CCTV. As soon as she brought them from Vietnam, they're very poor in Vietnam, so they brought them to CCTV and put them right into the CCTV, wouldn't let them outside. So they stayed and grew up within the CCTV. Her hope is that all 3 of them will become left home people. Theo routine that. Scare her a little bit. Tiếng Tùng hả? Tiếng Tùng. And then so her objective is to turn them to 2 monks and a nun. Okay, she thought it was the most lofty thing that could happen. And guess what? When the niece was about 17 or 18, Yin ran to her and said, "Well, so what? How are you?" She said, "Yeah, I don't want to stay here. I want to get out and get married." So it turns out that these children, none of them became monks or nuns because they came here and they realized in this country in U.S. It's very easy. You have a much better life than back there in Vietnam. So they're going to miss up on the opportunity. Okay, so they're not going to give up their lives, their secular life, for some kind of left home people lifestyle. They don't buy into it. So none of them became monks and nuns. So she failed miserably, and she herself became a nun, I think. Sao bà có xuất gia không? Bà có xuất but she stayed within the temple. She herself didn't want to become a left home person. How about that? And she wanted her children and niece to become a left home person. They're not easily fooled. Dù con cháu không phải là dễ đâu. Không có dễ đâu. The fact of the matter is that this is why in Buddhism we don't force people to become left home people because we know that
it makes no sense. Unless you have prior conditions, can't force it. Tại vì bên Phật giáo không có cái chuyện mà ép người ta, ép con cái làm thầy tu đâu, đi tu đâu. Cái chuyện đó là chuyện người không biết mới ép người ta thôi. Cái Phật giáo đi tu là cái duyên, nó như duyên nó lớn, dễ sợ mới đi tu được. Phước báo lớn lắm. Tránh cái khổ, cô không hiểu, người ta cô không hiểu rằng cái nhân duyên đi tu là cái đại phước mới đi tu được, biết không? Muốn đi tu là phải từng vào chùa cúng dường đời đời kiếp kiếp rồi đó mới đi tu được. You know that in order to lead a home life, you must have come to the temple and made offerings to the temple many lifetimes before you have a chance. It's not that easy. Khó lắm. Không phải là dễ đâu. Đừng có tưởng là dễ đâu. Dụ nó không được đâu. You can try all you want. You cannot. You cannot entice them. Okay. Yes. Yeah, Su Jing. 有问题吗？那不被那个社会上的人的那个承认。那时候我就觉得说孩子太小了，在我们庙里边的时候，他在外面的学校读书。如果换国城来讲，那孩子还可以，因为他那3个学校都是谢州上人办的，办国城办的，我们这里的是不同。所以我就是说，就怕孩子太小的时候，心里面好像心理上会有。他以后好像说心理上的一些问题，他受到孩子们或者是同学朋友们的嘲笑什么，不要说什么好像我年龄这么大了，我在我朋友中他们有的还要笑我，所以我就觉得说孩子这样子的时候会那个心理上会不会受到那个伤害，会影响到他长大什么他心理的问题，我就在担心这个问题。He says that what about children? The children who go to schools in CTTB is okay because it's founded by Master Hsuan Hua, so that's not a problem. But Buddhism is not well received in this country, and so what if the other children make fun of him at the schools? Make fun of him. This boy who goes to the regular school outside. What if the other children make fun of him because they said you stay in a Buddhist temple, and wouldn't that have adverse impact on the children? Yes. Yeah. They would do it. Rather for a child to spend time by himself with no parents go to work all the time, 24/7. Family to take care of him, then it's the same thing as what it is to see him on the street or leading the whole life. It doesn't matter. Yeah. This is just perception. It doesn't matter where he is. He don't feel that way, he don't feel that way. Yeah. Did you get that? nói là con cái ở trong chùa Phật còn được, tại vì chùa nó tốt, ngài Tiến Hóa đây làm tạo ra thành nó ảnh hưởng nó tốt. Nhưng điều cái Phật giáo là cái mà tin cái tôn giáo mà cái xã hội này nó không được coi trọng lắm. Lỡ đứa con nít bây giờ nó ở trong chùa này, nó ra người nó học ở trường á, mấy đứa con nít khác nó chọc quê nó là cái này nó có cái ảnh hưởng xấu cho con nít là không. Câu hỏi là như vậy. Thì người cha mới trả lời đó, mình khi mà mình cái chỗ nào nó có cái vấn đề của nó, mình đi tới đâu nó có những vấn đề khác nhau.
Chẳng hạn như nếu mà bất cứ hoàn cảnh nào nó có cái vấn đề nó, chẳng hạn như nếu như ở ngoài thế đời, người đời đó, người cái thế gian, người cái đời sống thường tục đó, thì chẳng hạn như họ chỉ lo, cha mẹ bây giờ chỉ lo đi làm tiền thôi, chỉ lo danh lời thôi, thì đứa con nít nó đâu có cái sự hướng dẫn của cha mẹ đâu, thành ra cũng chả có gì mà lời hết. Nó không có được cái sự hướng dẫn đàng hoàng, nó có cái gì không phải không lời không, nó có những cái tai hại nó lớn không thể tưởng được. And she says, Yin says, from her perspective, to bring your children to the temple is you helping your children plan tremendous blessings. Yes. Next question. Yes. So she says that Venerable Chien Kai says that even though the other children may make fun of the boy or the children here, but it doesn't matter because the other boys will make fun of them regardless of where they stay anyway. They're going to pick on, whether they want to pick on them, they're going to find something to pick on. It's not a big deal. Okay. You get it or not? Your concern is unfounded. My straight answer to you is unfounded. There's no reason for that. Because here's my observation. I'm going to ruffle some feathers. Okay. Bây giờ tôi xin chia sẻ quý vị một cái cách nhìn của tôi, cái mà tôi được quan sát. I find that most parents do not know how to raise their children. Tôi quan sát rằng cái người cha mẹ, bậc cha mẹ không biết dạy con. Okay? That's my observation. I have yet to see effective parenting. This is come from a guy who's never been a parent, okay? Let me clarify for you. I've never been a parent. Tôi không phải là bậc cha mẹ, chưa bị làm cha, okay? Nhưng sau khi tôi tu rồi, and I hated children. I didn't like children. That's why I didn't want to have children. Lúc mà tôi còn người tại gia, tôi lập gia đình là tôi nhất định muốn có con, không thích muốn có con. When I was a lay person, I did not want to have children because I realized that I couldn't take care of them. Tôi biết tôi không đủ sức mà dạy nó. I couldn't teach them. Okay, that's my decision. I said I don't know how to teach children. I don't know how to take care of them. I don't know how to teach them. I don't know how to guide them. Rồi lúc trẻ, tôi đã quyết định là tôi không muốn có con, tại vì tôi không biết dạy tụi nó, không biết hướng dẫn tụi nó, không muốn cái làm hại cuộc đời nó. Okay, and for some reason, my decision was very, very young when I first got married. That's why I said no children, period, regardless. And after I became a left-form person, I look back, I look at all the other parents. I realized that I was right. Parents do not know how to teach their children, do not know how to guide their children. Sự thật là tôi khi mà sau tôi làm người xuất gia rồi, tôi quan sát lại, tôi bắt đầu dạy rồi, tôi thấy quan sát lại những cái người bậc cha mẹ, tôi biết là họ không biết dạy con. Tôi quyết định như vậy. They don't know how to teach their children. That's my decision. Okay?
Because you tell me, folks, where do you go to learn how to be a good parent? Tôi hỏi quý vị, we're not talking theory here. I'm asking you for facts. If you want to be good parents, you want to be a good dentist, this is school where you go to go very good schools to become very good at dentistry. Tell me where school where you can go to learn how to be good parents. Quý vị biết không? Quý vị muốn thành một người bác sĩ giỏi đó, có những cái trường dạy y khoa để quý vị đến học làm y khoa. Muốn kỹ sư làm kỹ sư giỏi, có trường để dạy làm kỹ sư, huấn luyện quý vị làm kỹ sư giỏi. Tôi hỏi quý vị, trong xã hội này có chỗ nào để có thể quý vị tới học làm cách cha mẹ đi? Chỗ nào? You tell me. Where can you go to learn now? The overwhelming majority of the parents do not know how to take care of their children. I apologize if I say so absolute terms. What I meant is that the overwhelming majority of the parents do not know how to teach their children. That's my observation. You're right. I'm not saying everyone. I'm saying the overwhelming majority is my claim. That's right. They only care about themselves. They can't handle it. I couldn't handle it myself. How could I teach children? I wouldn't say a lot. You're exaggerating now. You don't know. You don't know what you're talking about. I assure you that not a lot of people. Very few people know how to do parenting. Case in point, that whatever lady who wrote the Tiger Mom or whatever, that Yale law professor is, okay? To me, she's an awful mother. Okay? She's an awful mother. And the father is an awful father. The Jewish professor, husband of hers, is an awful father. Clear to me, I find the parenting methodologies horrible. Okay? These are the elite people. These are leaders. These are the people, the kinds of people that tend to be considered role models for society. They don't know how to do parent. I don't know how to parent properly. And that's why there's no role model. There's no school. That's the problem I have. Thì ông nói ông không đồng ý với tôi, ông nói là ông nghĩ ông là một bậc cha mẹ đàng hoàng. Tôi không đồng ý với ông, như là tôi không dám nói cái đó. Nên tôi nói tôi xin lỗi, tôi nói là cái chuyện cha mẹ, cái ý tôi nói không phải là tất cả cha mẹ đều sai. Tôi nói phần đa số cha mẹ không biết dạy con. Tôi cảm thấy như vậy. Những cái người, tại vì tại sao không có chỗ nào mà dạy chúng ta, chỗ cái trường nào mà dạy chúng ta làm cha mẹ. The problem I have with society is there's no place where you can go to learn how to be good parents. Why is that? We invest so much in training engineers, training doctors, training lawyers, okay? Damn good ones. You pardon my language. But we don't invest in training parents. Okay, that's my problem with society. Okay, I have another question. Có thắc mắc. We've been discussing parenting for over an hour now, and it seems to be a topic which is very close to people's heart. Mình bàn cái chuyện cha mẹ mà cãi đuôi cãi tới hơn một tiếng đồng hồ.
The Goyin says, from her perspective, the best parent is the Buddha. You disagree with that text? I don't disagree with it. I just think this discussion is just all the comments are silly. Totally impractical and it's like silly. In a school for parents, it's just idiotic. In a school, who's going to be the person that decides who's a good parent? Stalin or somebody? You know, it just doesn't make any sense. And only busybody, middling, creepy people want to teach people how to be parents. You're wrong. You're wrong there. I'm not wrong either. No, you're wrong. You're wrong. Let me tell you why there's no school for parent. Your answer is wrong. There's no school for parent because no one knows how to be a good parent. People know how to be a good doctor. You know how to be a good engineer. But no one really knows how to be a good parent. You decide yourself you're a good parent. But you ask the next person, he may disagree with you. When you talk about a good doctor, good scientist, everyone agrees. The majority of people agrees. But it's very hard to find... What? You disagree. Okay. I just agree with you if you get brought up. You're in a minority. People seem to have an opinion about this. Yeah. That is different from yours. So. I think you're born on that. I think most people would disagree with you. You're not born being a good parent. No more than you're born being a good engineer. You have to learn how to be a good parent. You have to learn how to be a good engineer. It doesn't work like that. I think you're off the tracks. Yes, John? You know, there's only one problem with Buddha being a good parent. Yeah. Never would have kids. Yeah, but he did have kids. Yeah. Yeah, Buddha had kids. Yeah. Yeah. Viện đủ cớ hết. Viện đủ cớ hết. Không có cái lý, làm cái lý ra cho được. Tại họ kiếm viện cớ để mà họ để trì hoãn là thôi. Mình hiểu cái chuyện đó. Nói gì nói họ viện cái cớ khác. Tại họ đã chống rồi, họ chống rồi. Mình hiểu cái chuyện đó. Nói cũng vậy thôi. Nói cũng vậy đó. Khi mà họ quyết định rồi họ chống là chống. Không có lý gì hết đó. Hoàn toàn không có lý gì hết đó. Nó thành thực tôi nói là tại tôi nói không phải là mình tự bào chữa. Mình nói là thì sự thật là vậy đó. Nó có cái thăng bằng. Cái cuộc sống ngoài đó, cái cuộc sống thế tục đó, nó thiếu thăng bằng. Nó thiếu cái đạo đức. Thành đừng nói chuyện ở trong chùa mà dẫn đứa con nít tới chùa thôi. Nó có được cái ảnh hưởng, nó thấy được cái con người đạo đức. Lâu lâu nó liếc được cái đạo đức là cái gì. Nó ảnh hưởng rất là tốt. Những người với con nít nó vào chùa đó, những cái lúc mà tôi vào Làng Thành, nó có những cái đứa con nít nó vào học trường trung học đó, đa số tụi nó là người đàng hoàng. Tại nó thấy cái đàng hoàng là cái gì. Mặc dù nó thấy ông thầy vẫn là sân si, rồi cũng sân hận, rồi cũng là tham lam này nọ, nhưng đều nó ngược lại, nó có cái không khí của cái thiền đó, nó có sẵn ở trong đó.
thành cuộc sống tụi nó thành người, nó có thăng bằng hơn một tí. Ảnh hưởng linh thiêng nó quan trọng lắm, người ta không hiểu cái chuyện đó. Người ta chỉ lo chuyện cái chuyện là người ta sợ xuất gia, sợ ăn chay nào chứ người ta không hiểu được cái lời lộc của cái cuộc sống linh thiêng, của cái sự lương thiện, của cái đạo đức. I'm pointing out to you that it's more relevant than you think, because what we're talking about, what they bring, their concern, the point right now that they're raising is that they're concerned about the influence on the kids. Okay? That's why you keep on talking about it. Cái chuyện nó quan trọng tại vì đang nói về cái ảnh hưởng của đứa con nít. Mình đang nói về cái ảnh hưởng, cái môi trường nó ảnh hưởng đứa con nít. The environment affects the kids. Okay? The environment can exert a bad or good influence on kids. Okay? And what I'm saying is that the regular, the secular world environment is full of greed, hatred, and stupidity. In the temple environment, yes, we are still greedy. Yes, we are still angry. Yes, we're still stupid. But we try. We're trying to learn about morality, about goodness. And even though we are not successful in our craft yet, but the emphasis in this spiritual environment is the emphasis on goodness, on compassion. And to me, it's very good influence on the kids. It's not about turning them into left-wing people. Yeah. Not at all. Okay? The Yes. course is a good influence. Just don't expect them to become left-wing people. Expect? Are you kidding me? I do not want Joseph to become a monk, let me tell you. It's a very good influence on them. Don't expect them to stick to it for their whole life. But the influence is always there. There's no reason. But they won't necessarily be active. What people don't seem to appreciate that I wish I had when I was younger is reference points. It's not until I saw Master Shin Hoa and I said, wow, that's a good man. I never saw a good man before. Can I put it that way? A real good man before? I didn't see anyone like that. I said, wow, what a role model. I want to be like him. That's a role model for me. Okay. Quý vị biết không? Cái mà tôi lúc mà tôi sống, trước khi mà tôi gặp Phật pháp với ngài Thiên Hóa, tôi có cái ao ước gì, một cái khao khát mà tôi không hiểu là cái khao khát cái gì. Mà khi mà gặp ngài Thiên Hóa tôi mới nhớ sực ra, thấy cái người này người tốt. Cái người tốt. Cả đời tôi chưa bao giờ gặp một người tốt. Chưa bao giờ một người tốt. Let me tell you, before I met Master Shin Hoa, I have yet to see a real good man. To the core. I saw a man who was good to the core. It's incredible. It's an eye-opening experience for me. Gặp ông một cái là mê là sao? Tại người này hay quá, người tốt quá. Thành cái ảnh hưởng nó tốt dễ sợ lắm. Okay. Mình có được gặp những cái hạng người như vậy mình mới mở mắt mình ra, mở cái nhãn quan mình ra để mình hiểu cái thế giới nó ra sao. Okay. Chứ không phải mình gặp trước giờ tôi gặp toàn người tham sân si không, người toàn là ngạo mạn, người toàn tham lam, người là toàn là người nghĩ là mình là vua, người là chúa, nghĩa là nghĩ mình là hay hơn người ta, mà nó dốt đặc, gớm, có gì hay vậy đó. Yeah. So again, in the spirit of influencing children, one of the good influence is the environment as well as role models. Okay? Because the environment is there, the environment is invisible, it's spiritual, and the role model is you have to have the love blessing to be able to encounter a real good role model. That's the way it is. Okay, are we done here? Shall we move on? Or shall we? Are there still unresolved questions, concerns?
We need to move on from parenting issues because we have an objection here. That I don't know what I'm talking about since I've never been a parent before. And it's not totally unfounded. Người ta thì thầy chưa bao giờ làm cha mà sao thầy dám nói về cái chuyện cha mẹ. Okay, moving on. We were talking about the thought. You have thoughts because we grasp at images. Cái tư tưởng nó sinh ra là tại vì mình chụp và cái mình thấy. Okay, and that's because the sixth consciousness, it likes to process and calculate, and it thinks about the dharmas. Tại vì cái lục thức của chúng ta đó, nó thích suy nghĩ, nó thích tính toán, và nó thích suy nghĩ về những cái pháp, thích suy nghĩ. Okay? Any questions about thought? It's important for you to realize that when we talk about thoughts, we find ourselves thinking continually. It's a form of confusion. That's a skandha. That's a thought skandha in action right there. It's a form of confusion, like it or not. Lý do mình nhắc về cái tưởng là tại vì đa số chúng ta là cứ suy nghĩ liên miên. Cái suy nghĩ liên miên đó là cái chứng minh rằng là chúng ta bị cái tưởng ấm đó, nó làm mê hoặc. Yeah. Cái tưởng đó là cái óc suy nghĩ mình đó. Cái tưởng là cái tưởng ấm này là một cái bằng cớ rằng cái óc suy nghĩ của chúng ta đó là một cái trạng thái đang bị mê hoặc. Dễ sợ không? Đức Phật mới dám giảng như vậy thôi, không ai dám giảng như vậy hết. Mình đang nghĩ liên miên, mình đang bị mê hoặc mà mình không biết, mình tưởng là hay. In other words, only the Buddha dares tell us that if you're thinking continually like you are right now, it's a form of confusion. Questions about that? Ai thắc mắc về chuyện này không? Okay. Suy nghĩ liên miên và đang bị mê hoặc. Think about it, folks. Thinking continually is a state of confusion. Liu Jing, you don't look happy. What are you thinking about? Dọc bà này, bà cái tướng bà có vẻ không có phục. Bà đang suy nghĩ chuyện gì vậy? Okay. Không phải tà kiến. Tại vì mình cứ chụp, mình cứ lo hoài, Cái nghĩ là phải nó lo, mình đang lo. Đa số mình suy nghĩ là mình đang lo lắng, mình đang ưu tư. Đúng. Thành ra tại vì bởi cái đó đúng. She says her question is that this thinking means that you're thinking about deviant thoughts. No, it said nothing about deviancy. It's about the fact we're thinking. So then she grabbed on. She says, then in that case, then shouldn't I be thinking about the good stuff versus the evil stuff? So that when I think about good stuff, then I'm planting good seeds. I say, absolutely. Since you're thinking anyway, you better get rid of the evil thoughts. Cái đó rất là quan trọng. Cái đó rất là khôn ngoan. Tại vì mình đang suy nghĩ, hiểu không? We are in a state of confusion. We cannot escape it. That, you have to be clear about that. Mình đang bị mê hoặc, thành mình chọn cái mê hoặc để mình thoát được cái mê hoặc đó. So you have to be smart. You choose the right kinds of thoughts so that you can escape the state of confusion. Thành ra mình chọn nghĩ vào chuyện thiện thì mình mới thoát được cái mê hoặc đó. Cái đó rất là đúng. Okay? All right. Very important. Very good. Thank you. Cảm ơn Quảng Ngân. Cái tư tưởng rất là hay. Number 4, formation. Thứ tư là cái hành. It has a flowing connotation. Hành là nó có cái sự
có sự lưu chuyển, có sự chuyển vận. Okay. Evolution, nó đang đổi, nó đang di chuyển. It's moving. Okay. That is because our seventh consciousness, it likes to evaluate and discriminate thought after thought. Tại vì cái đề thức của chúng ta đó thích tính toán, thích mưu mẹo, thành ra cứ tư tưởng tới tư tưởng khác là muốn tính toán, muốn tìm cái lợi. Okay. Bởi vậy vì đang cầu, thành ra nó phải chạy theo. See? Because the seventh consciousness is seeking, therefore it's running after things. That's why it's changing. That's why it creates the flowing. Okay. Tại nó đang cầu, nó đang chạy theo, thành ra nó tạo ra cái sự di chuyển của cái thế giới này. Okay? And finally, the five is a consciousness. The fifth skandha is consciousness. Cuối cùng cái thức ấm. It has sustaining connotation. Có cái chấp trì, có ý nghĩa chấp trì. Meaning that the eighth consciousness sustains the three elements of life, of our living being's life, of the breath, warmth, and the life itself. Tại vì cái để bát thức nó có ba cái khía cạnh của cái ấm và cái hơi thở và cái sinh mạng. Okay? Any questions about this? Ai thắc mắc về chuyện này không? Okay. Now, in terms of why is formation a skandha? The formation skandha is a form of confusion. Tại sao cái hành ấm là một cái loại mê hoặc? Because unlike the thought skandha, which you are aware of, the formation skandha is underneath. It's undercurrent. It's much more difficult to be aware of it. Okay. So the confusion, the point about the formation skandha being confusing is that it tells us that the confusion has a deeper level than you think. Cái hành ấm nó tạo sự mê hoặc để chứng minh cho quý vị thấy, Đức Phật dạy cho quý vị thấy là cái hành ấm là một cái sự mê hoặc mà nó rất sâu xa, mà chúng ta rất là khó thấy. And furthermore folks, the ultimate, the deepest level of confusion is a consciousness skandha. Và cuối cùng cái thức ấm, cái tầng lớp của cái sự mê hoặc nó sâu nhất và khiến chúng ta bị đọa trong làm chúng sanh. And finally, the consciousness skandha is the deepest layer of confusion that causes us to become living beings. Cái thức ấm là nó tạo cái mê hoặc để khiến chúng ta trở thành chúng sanh. Nó dễ sợ như vậy. Okay? Any questions about this? Ai thắc mắc gì về chuyện này không? It's marvelous, let me tell you. It's marvelous. This is that's when you deal with when you reach high levels. Khi cái kiến thức này nó cực kỳ quan trọng. Tại khi quý vị mà trình độ cao nữa rồi phải hiểu những cái này mới thoát được, mới đắc được giải thoát. Okay? Living beings
because of the five skandhas, they create evil and they would do no good. Cái chúng sanh á, vì cái ngũ ấm thành ra tạo ác mà không có chịu làm thiện. Okay? There's a tendency of living beings to do evil and do no good. Okay? Okay, and the five skandhas cover up the true nature, and that's why we confuse. Cái ngũ ấm nó che đầy lại cái chân tính của chúng ta, cái bản tính của chúng ta, thành ra chúng ta bị mê hoặc. And that covering up by the five skandhas is very, very difficult to undo. Cái ngũ ấm á, nó che đầy một cách rất là tài tình, thành như ta khó mà gỡ dễ sợ. Cực kỳ khó, không dễ đâu. Okay, in contrast, in the Western bliss Pureland, living beings are born from transformation. They're pure and adorned. They don't have all these icky stuff. Ngược lại bên cái Tây phương Cực Lạc, chúng sanh là sinh ra bằng hóa sinh, thành ra họ thanh tịnh và họ trang nghiêm. Okay. 563, 563. Finally, the fifth turbidity is a life turbidity. Cuối cùng, cái màng trược. It takes reception of warmth as a basic substance. Cái màng trược á, là sự thọ nhận của cái ấm làm cái bổn thể. Okay. It takes decline and extinction of lifespan as a mark. Cái tướng của cái màng trược á, là cái sự suy đồi và cái sự tiêu diệt của cái màng sống. Làm cái okay. And the inner life turbidity, both the cause and effects are inferior. Cái trong cái màng trược á, thì nhân quả nó đều là hạ liệt. Tại sao? The cause are the view and the thought turbidities. The cause for the life turbidity are basically the view and the thought turbidities. Cái nhân của cái màng trược á, là do cái kiến và cái tư tưởng trược. And the view, thought, illusions are the causes of feeling retribution. Và cái kiến excuse me. Và cái kiến và những cái tư tưởng mê hoặc đó là những cái nhân cho cái thọ, cái quả thọ. And the effect is that the living turbidities are coarse, miserable, and the five skandhas are the effect for birth. Và cái quả là chúng sanh trược và nó thô và nó khổ sở, và ngũ trược là cái quả của cái kết quả của cái sinh. In the life turbidity era, the lifespan will not exceed 100 years on the average. Trong cái màng trược thì màng sống không có hơn 100 năm. That's our era right now. Cái thời buổi chúng ta bây giờ như vậy. Right now, our average lifespan is around 60 years. Thì bây giờ khoảng chừng 60 năm. Average lifespan. Okay? In contrast,
In contrast, the living beings in a Western Bliss Pureland have measureless lifespan equal to that of the Buddha himself. Ngược lại, cái vị sinh vào Tây Phương Cực Lạc, cái vị khỏi lo, không có cái chuyện mạng trượt này. Tại cái mạng sống quý vị nó dài giống như mạng sống Ngài A Di Đà Phật, để quý vị đủ thì giờ để mà tu thành tu thành đạo. So you have plenty of time to accomplish Buddhahood. Okay, plenty of time. There's no rush. There's no need to worry about death. Cái vị phải lo về cái chuyện chết mà trước khi mà thành đạo. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, moving on. 564. And the Buddha says he has explained this Pureland Dharma door in the whole world, meaning all the 9 realms of the 3 lower realms of the hungry ghosts, the animals, and of the hells realm, those 3 lower realms. Or you can call the 4th lower realm as the asuras, okay, where they are immersed in fighting and anger. To be the lower realms. And then the next higher realms are the human realm and the God's realm, that comprising the 6 realms of the reincarnation wheel. Okay? And then you include the Arhats, the 7th realm, Pratyeka Buddha as the 8th realm, and the Bodhisattva as the 9th realm. Okay? All 9 realms, okay, include the whole world. That's the whole world right there. Okay, as mentioned in the sutra, and all the whole world cannot possibly understand or appreciate the Pureland Dharma door. That's why the Buddha himself had to explain it himself without being asked. This is an exception. Most Buddha Dharmas have to be requested before the Buddha will explain it. But this, in particular, this the very few exceptions is the Pureland Dharma door where the Buddha has to explain because no one knows how to ask for it. Okay? Thành ra tất cả thế gian này nói về cái 9 cái cõi của 4 cái cõi ác thú là súc sanh, ngạ quỷ và địa ngục và Atula. Atula cũng thường được coi là một cái ác thú, là tại vì Atula khổ sở lắm. Họ đấu tranh, họ giận dữ, họ không biết, họ thiếu cái sự sung sướng, thiếu hạnh phúc. Rồi xong rồi cái cõi thứ 5 là cõi người, nhân gian. Cõi thứ 6 là cõi trời. Thì 6 cái cõi đó gọi là cái vòng luân hồi. Rồi khi mình thoát cái vòng luân hồi thì lên cõi thứ 7. Cõi đầu tiên hết là cõi người A-la-hán. Cõi thứ 8 là cõi Bích Chi Phật. Cõi thứ 9 là cõi Bồ Tát. Thì 9 cái cõi đó gọi là tất cả thế gian. Thế gian là gồm 9 cõi đó. Thì cái cõi thế gian là tất cả những người trong 9 cõi đó, những cái chúng sanh trong 9 cõi đó không đủ cái trí huệ để hiểu về cái pháp môn tịnh độ. Thành Đức Phật phải tự giảng cái pháp môn tịnh độ mà không cần người hỏi. Thông thường Phật pháp phải được thỉnh mới giảng. Lần này Phật là làm cái trường hợp ngoại lệ là giảng cái pháp tịnh độ mà không cần người ta cầu thỉnh. There are 10 things that are difficult to believe. Có 10 cái điều mà khó khăn, mà khó tin. First of all, it's too good to be true. Thứ nhất, especially this applies to the modern day man. It's too good to be true. Đây cái này nó có ý nghĩa lắm, tại vì cái thời buổi văn minh này đó, người ta khó tin tại nó thấy nó dễ dàng quá. I remember talking to a bhikshuni from the Hinayana bhikshuni, and she discovered our Rebirth Dharma. Tôi lần này tôi nói chuyện một cái sư cô bên Nguyên Thủy đó.
bàn về giảng cô về cái pháp và vãng sanh này. Tôi nói là cái vãng sanh này mình phải cần làm như mình mới vãng sanh. I explained to her what it takes to obtain rebirth to the Pureland. Okay? And so he said, wow, if that's case, can I take advantage of the Dharma? Thì cô rất là sung sướng. Cô thích thú, cô nói, như vậy con có thể lợi dụng cái pháp được không? Được chứ. So I said, of course you can. So you take advantage of the Dharma because you are older. It's too late for you to try to cultivate now, to obtain liberation by yourself. Tôi nói sư cô bây giờ lớn tuổi rồi, mà cô mà tìm cách mà giải thoát, tìm cách đắc giải thoát đó, và thì nó khó quá, bây giờ nó khó quá đi. Lớn rồi, hết sức rồi. You're getting old. Your strength is declining. Your stamina is declining. Therefore, it's virtually impossible for you to obtain liberation now. Okay? So you have to invest in the Pureland Dharma door where you rely on others' strength to obtain liberation. Thành ra tôi khuyên cổ nên lợi dụng cái pháp tịnh độ để dùng cái tha lực để mới đắc giải thoát. Mình không đủ sức tìm cái người khác giúp gì đó. It's that simple. Buddha Dharma is very straightforward. You can make it, we teach you how to make it on your own. You can't, then ask for help from others who can help you. That's what Buddhism is about. Don't be so proud. So I told her, say, you can ask for help. And this is what the Pureland Dharma door is about. The true Pureland Dharma doors is meant for people to cultivate in order to develop the strength to help others. Cái pháp môn tịnh độ là cái pháp môn nó cố ý là cái người mà tu pháp môn tịnh độ chân chính là cái người mà muốn phát triển cái lực để mới có thể giúp người khác đắc vãng sanh. Okay? So she bought into the concept and she said, "Wow, this is incredible! I don't have to do anything. I don't have to do much to have a good chance of obtain rebirth to the Pureland." Nên sư cô rất là sung sướng. Sư cô nói tại sao mà con không cần làm gì hết mà có thể có cơ hội đắc được vãng sanh? You really think so? Cái vị nghĩ là không cần làm gì hết hả? You really think you didn't have to do anything? You really believe that? Cái vị thật sự nghĩ như vậy hả? She has to give it flat. She has to believe it. She has to believe it's possible. If you want to go there. And she has to do it. She has to do it. Right? Now, cái vị đừng nghĩ nó dễ nha. Đừng nghĩ nó dễ. Don't think it's that easy. It's not. Number one. Hi, come in. Oh, come in. Okay. Welcome. Come in. Do not think for a moment it's easy. It's not easy at all. It's not easy at all. Trust me. For this particular lady, she had to believe it's possible. Okay? Cái sư cô này, cái chuyện mà come in. Welcome. Yes, that's very good. Yeah, bow to the Buddha. That's very good. Sure. Yeah. And so it's not a simple thing because this particular lady, it's not easy because she has to believe that it's possible. You know, I can tell you most of your friends do not believe it's possible. They would think that it's just a superstition, right? All your friends think so. They think this is superstitious. How can we modern people aspire for somewhere so far away you have even no postcard has been sent back, okay? And, you have no proof whatsoever, no scientific proof whatsoever. How could you possibly believe that such a thing exists? It's nonsense. They laugh their head off, right? Yeah. And that's very difficult. It's not that easy because it's too good to be true. We are all rational people. We are all educated people. How can you possibly believe something without any proof? It's too good to be true. Yes? Well, it's a funny thing. The first time I read it, a long time ago, Yeah. instantly, as soon
Yeah. We're talking about, cái chuyện này quý vị đừng nghĩ nó dễ đâu nghe, tại vì nó khó dễ sợ lắm. Tại vì người thời đại văn minh này, khi ta nghe nó cái chuyện vãng sanh, nghe nó cái chuyện Tây phương cực lạc, người ta cười từ ngất. Mấy cái bạn ông này, ông nói đó, bạn cái ông da trắng này nói là không ai tin hết đó. Ông nói bạn ông không có ai tin, ai cũng cười ngất hết đó. Okay. Mà cái sư cô này nghe một cái là tin lập tức. Okay. And so the faith is very hard to come by. That's the first requirement. You need to believe it's possible. Okay? You don't believe it, there's no chance. There's no sense in proceeding. You have no chance whatsoever. So faith is very difficult. It's not that easy. It's just, okay? And once you believe, you have to want to go there. Okay? Cái chuyện thứ nhì và khó nữa là quý vị là phải khi mà tin rồi đó là phải thiệt sự muốn đến đó. Okay? It's not easy to want to go there because you have so many attachments here. You have your family, your children, your loving wife and your parents and your siblings. How can you let go of them? Right? So, cái chuyện thứ nhì khó là mình có cái sự liên hệ gia đình máu mủ của mình ở đây, có cái ràng buộc mình ở đây, làm sao mình bỏ họ đi mình được, bỏ họ mình đi được. Okay? Đi vào một cái chỗ mà mình thoát ly mà họ còn bị kẹt lại. So it's very difficult to want to go there yourself because for most people, okay, they prefer the known, the familiar to the unfamiliar. Okay, especially people who are successful, who have some accomplishment, they hang on to their accomplishment. Cái chuyện khó thứ nhì là cái nguyện, là muốn đi là cái rất khó đi. Tại sao? Tại vì đa số chúng ta khi mà có một tí thành công rồi thì chúng ta chấp vào cái thành công của chúng ta, không dám bỏ thành công đó mà bỏ đi vào cái xứ khác. Giống như quý vị, như chẳng hạn như ông cụ của anh Đôn này là bỏ xứ mà đi 3 lần luôn, từ Bắc qua Nam, từ đi chống làm Việt Minh, right? chống Tây, chống Nhật, xong rồi bỏ để mà xây cái nước Việt Nam ở bên xứ Bắc, xong rồi từ xứ Bắc rồi bỏ cái Việt Minh, bỏ xứ Bắc đó mà qua xứ Nam. And then so the doctor, Mr. Phang, Dr. Phang here, that he had to abandon the familiar to go to the unfamiliar, which to me is extraordinary. It takes an extraordinary strength of character because you abandoning the familiar for the unfamiliar. It's a very, very difficult thing to do. Thành ra cái ông cụ bác sĩ này là ông dám bỏ cái mà ông quen biết, quen thuộc và đi vào cái cõi mới. Because of the faith alone, tại vì lòng tin thôi. Okay, it's not an easy thing to do. Okay, for most ordinary people, you want to hang on to what you know because that's safe. It's your security. Okay, I remember when Vietnam, my country fell, and I talked to my friends back there, my college friends and high school friends. I said, "Get out, get out." He says, "No, I don't want to, because at least I know where I'm at. I know what I can get from here. Why should I abandon this and go to the U.S. where I don't even know what's in it for me? Okay, I don't know anything about that country. Okay, there's so many unknowns. See, that's why to want to go, to abandon the familiar, to be willing to abandon the familiar, to reach for the unfamiliar is extremely difficult thing to do. Anh dám bỏ cái quen thuộc để tìm cái mới lạ đó, là chuyện không phải dễ làm đâu. Okay? And number 3, the third degree of difficulty, because in the context of too good to be true, is that the third requirement for rebirth is that you must do something. You must take action. You can't talk about it. Okay? Cái khó khăn thứ 3 của pháp môn tịnh độ này, vãng sanh, được đắc từ vãng sanh, là mình phải làm cái gì đó. Mình phải làm.
What is it you must do? Mình làm cái gì bây giờ? You must create blessings for rebirth. See, people in the Pure Land who practice Pure Land don't understand. They say, I recite the Buddha's name. That's enough. Thành ra cái sự hiểu lầm của pháp môn tịnh độ bây giờ là người ta thì đồn nhau, ta nói là mình chỉ niệm Phật thôi, ta sẽ vãng sanh. I need to correct all of them. It's not enough. You need, it's a very deep and pervasive misunderstanding about the rebirth, Pure Land, rebirth Dharma door right now in the Asians, in the way Buddhism is practiced right now. They say, let's recite the Buddha's name that we obtain rebirth to the Pure Land. I say, baloney. The reciting of the Buddha's name is only a reminder that we should be creating rebirth blessings. And you cannot obtain rebirth until you have enough blessings. Thành ra cái chuyện mà cái pháp môn tịnh độ ngày hôm nay đó, Quả Ngân, người ta tu trật ở chỗ này nè. Quả Ngân với bạn Quả Ngân tu trật ở chỗ này nè. Ok, trật ở chỗ này nè. Là quý vị đồn với nhau là mình chỉ niệm Phật thôi, mình sẽ đắc vãng sanh. Mấy thầy mấy cô nói như vậy nè, tôi xin sửa đính chính lại quý vị. Và mấy thầy mấy cô, cứ niệm Phật đi, cho tôi qua thì quý vị có đắc được vãng sanh là không? Cái pháp môn tịnh độ này á, là muốn vãng sanh á, ok? Đó. Cái điều kiện thứ ba là phải có cái hành, có cái hạnh. Hạnh là gì? Hạnh là mình không phải niệm Phật đâu. Hạnh là mình phải tạo phước. Quý vị không hiểu lầm, quý vị hiểu lầm cái pháp môn tịnh độ rồi, không phải niệm Phật đâu. Biết bao nhiêu người niệm Phật mà đâu có đắc được vãng sanh đâu. Cái hành này là quý vị phải tạo cái phước vãng sanh. Nếu mà quý vị tạo phước, quý vị cứ niệm Phật đi, mà quý vị tạo chưa đủ phước thì đâu có ai đắc được vãng sanh đâu. Nó rõ ràng như vậy đó. Thấy chưa? Thấy sự hiểu lầm của pháp môn cái tịnh độ. Thành nay nó quá nhiều người thấy hiểu lầm, người ta không hiểu được cái chuyện đó. Ta cứ nghĩ là cái niệm Phật đi. Tôi thấy biết bao nhiêu người niệm Phật đâu có đắc được vãng sanh đâu. Biết bao nhiêu thầy mấy cô đâu có đắc được vãng sanh đâu. Thì cái hành của trong cái pháp môn tịnh độ đó, cái hành là tạo phước chứ không phải là niệm Phật. Họ hiểu lầm cái chỗ đó. Tôi nhắc là cái gì đó, cái muốn đắc vãng sanh là phải tạo đủ phước để mà vãng sanh. Quý vị có thể tạo phước bằng cách là niệm Phật cho rõ ràng như vậy. Okay. So those of you who follow the Pureland Dharma door, the practice part is to create blessings. And one common way to create blessings is to recite the Buddha's name. But do not forget that you can recite all you want. But the objective is not to recite, but to generate blessings. And that's why the bhikshu